Xin chào các anh chị em. Đã rất lâu rồi tôi không có video phân tích sâu về Pi Network. Sau khi theo dõi tình hình chính trị, kinh tế, xã hội và ngoại giao trong thời gian qua, tôi thấy chúng ta thực sự có nhiều điều đáng suy nghĩ về định hướng của Pi trong tương lai. Vậy thì hôm nay tôi xin phân tích thêm một góc nhìn để chúng ta cùng nhau tham khảo. Ban đầu tôi nhận định Pi được hậu thuẫn bởi các tập đoàn. Có rất nhiều video phân tích kể cả về mặt chiến lược và các yếu tố khác về Pi thì tôi cũng đều nhận định và trong thâm tâm tôi vẫn đều nghĩ như vậy. Tuy nhiên khi nhìn nhận lại tiến trình phát triển, nhìn nhận lại và sâu chuỗi lại tất cả các sự kiện theo cái xu hướng tất yếu hiện nay ấy, tôi chợt nhận ra rằng nếu chỉ các tập đoàn hậu thuẫn cho Pi thôi thì chưa đủ. Nó chưa đủ so với những gì mà Pi đã định hướng. Chúng ta hãy đọc lại sách trắng của Pi một lần nữa. Tầm nhìn của Pi là xây dựng một nền kinh tế ngang hàng, được hỗ trợ bởi đồng tiền mã hóa Picoin, một loại tiền mã hóa được sử dụng rộng rãi nhất trên thế giới. Và chúng ta phải khẳng định với nhau rằng Pi định vị trở thành tiền tệ, chứ không phải là tài sản. Nó không giống bất kỳ một cái đồng mã hóa nào trước đó. Và không những thế, Pi còn là một đồng tiền được sử dụng rộng rãi nhất trên thế giới. Tuy nhiên chúng ta sẽ thấy khi Pi định vị trở thành tiền tệ thì Pi đang gặp một vấn đề rất là lớn, đó là pháp lý của các quốc gia. Tôi tin rằng nếu còn chính quyền thì sẽ còn pháp lý và chắc chắn sẽ không có một chính quyền nào chấp nhận một cái đồng tiền thứ hai trong quốc gia của mình. Như vậy thì khi Pi định vị trở thành tiền tệ, nó sẽ có hai khả năng xảy ra. Hoặc là Pi sẽ được các quốc gia chấp nhận, hoặc Pi sẽ chỉ là một đồng tiền bất hợp pháp và có thể trở thành một cái kênh rửa tiền của nhiều tổ chức tội phạm. Vậy thì chúng ta hãy xét khả năng thứ nhất, nếu Pi được các quốc gia chấp nhận thì sao? Nếu khả năng này xảy ra thì liệu nó có ảnh hưởng gì đến tiền tệ của các quốc gia hay không? Thực sự sẽ không có bất kỳ quốc gia nào muốn dùng Pi làm đồng tiền của quốc gia mình, bởi hiện tại mỗi nền kinh tế nó sẽ có cái tiềm lực khác nhau, có cái đặc thù khác nhau, có cái thói quen khác nhau, có cái văn hóa khác nhau, có cái năng lực khác nhau. Cho nên chưa thể đánh đồng tất cả mọi nền kinh tế với nhau ngay được đâu. Đó là ta chưa kể đến cái vấn đề lợi ích của quốc gia dân tộc nói chung và cái lợi ích nhóm của một bộ phận nào đó nói riêng. Vậy thì kịch bản khi mà các quốc gia chấp nhận Pi trở thành một đồng tiền siêu chủ quyền thì nó sẽ như thế nào? Để các quốc gia chấp nhận Pi thì bản thân Pi phải trở thành một đồng tiền siêu chủ quyền. Khi các quốc gia chấp nhận Pi là một đồng tiền siêu chủ quyền thì mỗi quốc gia sẽ tự phát hành cái đồng tiền mã hóa CBDC riêng của mình. Tự các quốc gia sẽ xác lập tỷ giá hối đoái riêng giữa cái đồng CBDC của mình đối với Pi. Tùy theo chiến lược, tùy theo năng lực nội tại của từng nền kinh tế mà các quốc gia sẽ có những cái tỷ giá hối đoái khác nhau. Và nếu như điều này xảy ra thì chúng ta sẽ thấy rằng chẳng cần có cái bảng niêm yết tỷ giá hối đoái giữa cái đồng CBDC của quốc gia nào đó với các quốc gia khác nữa. Bởi vì tất cả đã có một đồng tiền chung để quy đổi và sử dụng ở phương diện quốc tế. Nó khác với đô la bây giờ nhé. Đô la bây giờ là đối với đô la Mỹ, là chúng ta đối chiếu với đồng đô la Mỹ, nó khác. Nền kinh tế của chúng ta, Việt Nam so sánh với nền kinh tế của Mỹ, nó khác với lại một đồng tiền chung toàn cầu. Nó khác hoàn toàn đó. Chúng ta đừng nhầm lẫn chỗ này. Chúng ta đừng tưởng rằng đô la bây giờ được sử dụng phổ thông như thế là chúng ta định vị nó giống nhau. Không giống nhau. Chúng ta đang hối đoái là giữa đồng đô la của Mỹ với đồng Việt Nam đồng, hay đồng nhân dân tệ của Trung Quốc với đồng đô la Mỹ. Nó khác nhau. Nó không giống với cái việc giữa tỷ giá giữa Việt Nam đồng với Pi và nhân dân tệ với Pi. Và sau này thậm chí là đồng đô la CBDC của Mỹ cũng lại phải có tỷ giá riêng đối với Pi. Thì đấy nó sẽ là một cái kịch bản mà tôi cho rằng nó sẽ xảy ra. Vậy thì cơ sở nào mà tôi lại suy luận và tôi lại lập luận như vậy, tôi lại nói như vậy ấy, thì chúng ta biết rằng hiện nay đồng đô la đang được coi là một đồng thanh toán quốc tế. Mặc dù nó cũng chẳng có cái quy định chính thống nào dựa trên cái cơ sở pháp lý quốc tế nào cả. Nhưng nó dựa vào cái trò chơi thao túng tiền tệ, dùng cái sức mạnh quân sự và chính trị để biến đồng đô la thành một loại tiền tệ toàn cầu theo kiểu là luật bất thành văn trong những năm qua. Nó kiểu như là dùng tiểu xảo, dùng một cái mưu mô để nó đạt được điều đó, chứ không phải là danh chính ngôn thuận. Cuối cùng là khi mà nó xác lập được rồi, vừa là do tiềm lực kinh tế, vừa là do thế nước của từng quốc gia, vị thế kinh tế của từng quốc gia, rồi là thậm chí là do thói quen nữa mà nó được xác lập thôi.
Thế thì đối với cái điều này thì các nước yếu họ sẽ phải chấp nhận, nhưng những cái nền kinh tế lớn hoặc các quốc gia nó có nguồn lực tiềm ẩn, nguồn lực lớn, hoặc là những cái quốc gia họ khát khao độc lập tự chủ như Trung Quốc, như Ấn Độ, như Brazil, thậm chí như cả Việt Nam và rất nhiều quốc gia khác, chắc chắn họ sẽ không muốn điều này. Họ sẽ không muốn dùng đồng đô la chơi cái cuộc chơi như hiện nay. Thậm chí là ngay cả các tỷ phú tiến bộ trên thế giới họ cũng không muốn dùng đồng đô la chơi như cái cuộc chơi hiện nay. Cái này tôi đã có một cái video phân tích khá kỹ và chi tiết rồi, thì quý vị xem lại trên kênh YouTube. Chúng ta thấy sân chơi tiền tệ hiện nay thực sự nó không công bằng. Hầu hết những người hiểu rõ cái trò chơi thả lưới bắt cá bằng đồng đô la thì họ đều không thích. Họ cần một đồng tiền độc lập, minh bạch, công bằng để họ có thể bước vào sân chơi kinh tế toàn cầu một cách thực sự là fair play, phải không ạ? Giống như là nếu mà có một cái sân chơi thực sự công bằng thì tôi sẽ bung hết nguồn lực, tôi sẽ bung lụa ra để tôi chơi một cuộc chơi sòng phẳng với mọi người. Nhưng hiện nay ấy, thì chúng ta quan sát chúng ta sẽ thấy cái cuộc chơi hiện nay nó giống như là chúng ta đang đi thi. Mặc dù có những người rất giỏi, nhưng trong cuộc thi đó thì lại có một cái kẻ là con ông cháu cha luôn luôn được ưu ái, được đỡ đầu, có những cái mánh khóe chơi tiểu xảo. Và chính điều này nó sẽ thôi thúc các quốc gia tìm mọi cách thoát khỏi cái sự kiềm tỏa của đồng đô la. Việc chấp nhận Pi trở thành đồng tiền siêu chủ quyền nó không những mang lại lợi ích cho các quốc gia trong tương lai mà nó còn giải quyết các vấn đề về lợi ích trong quá khứ, đặc biệt là vấn đề nợ công. Thì mọi người hãy xem lại cái video Pi có thể giúp xóa nợ công hay không, và một số video phân tích về mặt chiến lược của Pi trước đó trên kênh EcoPi, thì cái vấn đề này quý vị sẽ hiểu rất là rõ. Và trở lại thực tế hiện nay, trong thời gian qua chúng ta thấy rằng các nước đều đồng loạt có chủ trương phát hành đồng CBDC riêng của mình. Hoạt động rõ nét nhất là các nước thuộc khối G20. Và trong cái cuộc họp của cái khối G20 vừa rồi diễn ra từ ngày 15 ngày 16 tháng 11 tại Bali, Indonesia, thì cũng đã có hẳn một chủ đề thảo luận về vấn đề này. Những ai để ý đến hoạt động của G20 thì đều thấy rõ họ đã có truyền thông về vấn đề này từ hồi tháng 8 và tháng 9 cơ, thậm chí là trước đó cơ. Và sau khi kết thúc hội nghị G20 thì vẫn là thông tin ông Tập Cận Bình kêu gọi các nước nên có đồng tiền chung. Với một nền kinh tế lớn như của Trung Quốc có đủ khả năng dẫn dắt ít nhất là khu vực châu Á, thì Trung Quốc họ đã đề xuất như vậy, thì chúng ta thấy rằng cái động thái đó nó không phải chỉ đơn giản là kiểu như là nêu lên cho có trước một cái diễn đàn mang tính toàn cầu như vậy. Và khi nói đến vấn đề này thì chúng ta lại phải để ý đến hoạt động của Pi tại Trung Quốc và tại Indonesia, thì chúng ta sẽ thấy đó là một tín hiệu thực sự mở đối với Pi. Chúng ta nhìn cái thị trường Trung Quốc, nhìn thấy cái cách vận hành, cách quản lý xã hội của Trung Quốc rất là chặt chẽ như vậy. Trong cái dịch Covid, họ phong tỏa, họ chấp nhận bế quan tỏa cảng, gây thiệt hại rất lớn cho nền kinh tế. Nhưng riêng đối với Pi thì có những cái hoạt động hàng nghìn người, hàng chục nghìn người họ vẫn để cho hoạt động được như vậy, thì chứng tỏ rằng Pi nó phải có một cái ngầm hiểu với nhau là được ưu ái. Và Indonesia cũng vậy, có những đoàn tuần hành mà có cả cảnh sát dẫn đường. Tôi không biết là chính xác có phải cảnh sát dẫn đường hay không, hay là cảnh sát dẹp đường hay dẹp loạn, tôi không biết rõ. Nhưng nhìn ở cái video đó thì rõ ràng là cái hoàn cảnh là có xe cảnh sát. Còn nó có lợi dụng hay thế nọ kia tôi không biết. Nhưng tôi tin rằng là Indonesia là nước chủ nhà, và trong cái chủ trương họp lần này về cái chính sách cái tiền mã hóa của thế giới như vậy, họ đã nắm được và họ đã có chiến lược của riêng họ. Nhưng chắc chắn họ không thể nói ra được. Trên cơ sở mà chúng ta phân tích như vậy, đấy là góc nhìn của chúng ta, góc nhìn của cá nhân tôi thôi. Nhưng đó là cái phần mà tôi nhận định là như vậy. Thực sự mọi cái hoạt động cầm chừng của Pi trong cái thời gian vừa qua nó cũng diễn ra một cách bất hợp lý. Nếu như chúng ta nhìn ở cái góc độ triển khai một dự án ấy, thì chúng ta thấy rằng nó có rất nhiều cái bất hợp lý. Cái việc đi tuyển dụng cũng vậy nhá. Quý vị để ý cách tuyển dụng vào chỉ tuyển dụng sinh viên. Nếu như việc triển khai một dự án thì phải cần người làm, thì phải tuyển dụng người có kinh nghiệm, người có trình độ, người có kiến thức, người có năng lực. Nhưng đây là đi tuyển hoàn toàn là sinh viên. Đó là tuyển một cái nguồn lực cho tương lai, chứ không phải một tuyển cái nguồn lực cho hiện tại. Và chắc chắn rằng cái nguồn lực hiện tại họ đã có đủ và thậm chí đã làm xong. Vậy thì khi họ tuyển một cái nguồn lực cho tương lai thì họ sẽ tuyển về để đào tạo, để tìm lại một cái thế hệ, tìm ra một cái thế hệ mới để phát triển cho một cái trong tương lai, chứ không phải của hiện tại. Và chúng ta thấy rằng là các hoạt động, các cái thông tin của Pi ấy, thì chủ yếu là do cái hoạt động của cộng đồng kiến tạo nên thông tin thôi.
chứ P-Cotim vẫn im lặng một cách bất bình thường. Tôi cho rằng đó là một sự bất bình thường và một sự tự tin đến mức gần như là chắc chắn thành công rồi. Họ mới có cái cách làm như vậy. Họ không gần như không để ý. Cộng đồng muốn ý kiến kiểu gì thì ý kiến, nhưng họ vẫn cứ lặng im, lâu lâu chỉ đưa ra những cái thông tin rất là nhỏ giọt, rất là nhẹ nhàng như vậy, vẫn lặp lại chu trình đó. Và họ không sợ là mất cộng đồng, họ không sợ tan vỡ dự án, họ không sợ điều nọ điều kia, chứng tỏ rằng đằng sau nó phải là một cái gì đó lớn lao vô cùng. Mọi người hãy sâu chuỗi lại các hoạt động tưởng chừng như đơn lẻ với nhau. Chúng ta sâu chuỗi lại với nhau, chúng ta sẽ thấy rất là rõ điều này. Ví dụ như thế này này, cái việc mà Việt Nam ban hành rất là nhiều cái chỉ đạo hoặc là những cái quyết định, những cái nghị quyết trong cái việc xây dựng tiền mã hóa để phục vụ cho nền kinh tế số, hướng đến quốc gia số, xã hội số, thì trong cái chuỗi hoạt động đó có hoạt động của Thủ tướng Phạm Minh Chính sang thăm Đại học Stanford, và đồng thời Việt Nam cũng lại thành lập ngay Hiệp hội Blockchain. Rồi tiếp theo cái chuỗi sự kiện đó, đó là gì? Đó là hội nghị giữa Hiệp hội Ngân hàng và Hiệp hội Blockchain của Trung Quốc cũng nhóm họp trong thời gian vừa qua, cũng nhóm họp vừa xong thì hai cái tổ chức là hội nghị giữa Hiệp hội Blockchain và Hiệp hội Ngân hàng ở Việt Nam cũng tiến hành nhóm họp. Và rất nhiều các hoạt động đơn lẻ có liên quan khác nó cùng đồng thời diễn ra, nó liên quan đến cái CBDC này. Và tự chung lại đấy thì hầu hết mọi động thái của các quốc gia đều cho thấy việc thiết lập đồng CBDC là một xu hướng tất yếu. Và chúng ta thấy rằng nó lại xảy ra đúng thời điểm này. Nó có một cái sự nhịp nhàng ở trong đó so với cái tiến trình phát triển của mạng Pi. Tôi cứ quan sát mỗi lần Pi có một cái sự dịch chuyển nào đó, một cái sự chuyển biến nào đó, thì nó đều gắn liền với các hoạt động ở nhiều quốc gia khác nhau về cái chủ trương triển khai cái đồng tiền mã hóa CBDC của quốc gia mình. Ngoài cái động thái của các quốc gia thì chúng ta hãy quan sát động thái của các ông lớn về công nghệ và một số ông lớn khác. Tất cả đều chọn một cái từ khóa, đó là Web 3 để chuyển mình. Động thái đầu tiên và rõ nét nhất chúng ta thấy đó là gì? Đó là Elon Musk mua lại Twitter và tuyên bố muốn biến nó thành siêu ứng dụng X nào đó. Ông chủ của sàn Binance cũng có nhiều động thái chuyển mình hướng sang Web 3. Nhiều cái sàn, đặc biệt là tiêu biểu như FTX là một cái sàn lùa gà cũng được khai tử. Tôi nói thật, nó khai tử có chủ đích chứ còn không phải là hacker gì đâu. Nếu hacker tấn công được lòng tham, tấn công được cái giai đoạn mà tiền nó đang lên đỉnh đấy, cái giai đoạn mà tiền mã hóa nó đang đạt đỉnh đấy, nó không hack thì thôi, tại sao bây giờ nó lại hack để bây giờ tuyên bố phá sản? Không phải, một cái điều vô lý. Cái lúc mà tất cả các đồng tiền mã hóa lên đến đỉnh, lúc đó hack được thì nó mới được nhiều tiền, nhưng tại sao nó lại chọn vào cái lúc xuống đáy này nó hack làm cái gì? Đó là một điều vô lý. Tôi cho rằng nó không phải, nó có chủ đích thôi. Rồi các ông lớn thi nhau cắt giảm nhân sự một cách ào ạt nhưng lại không có kế hoạch bổ sung. Nếu như chúng ta nói động thái này là do suy thoái kinh tế nó tác động đến thì đồng nghĩa với sự khai tử của các ông lớn. Bởi vì chúng ta thấy cái số lượng cắt giảm nhân sự đã vượt qua 50%, có khi là đạt đến 75%. Đây là một động thái khá là bất thường mà tôi đã có một cái bài phân tích riêng về cái chủ đề này ở trên cái nhóm Ecopi trên Facebook. Tôi cho rằng với tầm nhìn và quan hệ của những ông chủ tập đoàn xuyên quốc gia thì đối với các chủ trương của các quốc gia và những cái xu hướng của thế giới thì các ông chủ tập đoàn xuyên quốc gia họ sẽ là những người cập nhật đầu tiên chỉ sau lãnh đạo các quốc gia mà thôi. Thậm chí về mặt chiến lược trong cái lĩnh vực của họ còn là người đi trước các quốc gia. Chúng ta nhìn nhận điều này để chúng ta thấy rằng chúng ta chưa cần nói gì đến Pi được các quốc gia chấp nhận. Nhưng cái xu hướng Web 3 nó là một tất yếu lịch sử, là nhân tố tạo nên cái cơ hội cho Pi thành công. Bởi vì chỉ khi Pi triển khai xu hướng Web 3 này mới phát triển mạnh mẽ. Và đó là những cái nền tảng, những cái xu hướng mà nó cứ sâu chuỗi với nhau lại. Nó tạo ra một cái mà dù có chủ đích hay không có chủ đích thì Pi vẫn nằm trong cái xu hướng đó. Và Pi lại là người khởi xướng và lại là người đi đầu. Thì không có lý do gì Pi không thể trở thành được một cái đồng tiền dẫn đầu và là lựa chọn số 1. Trong một video thì tôi không thể nêu hết được những số liệu mang tính thống kê, mang tính sự kiện sâu chuỗi. Mọi người hãy tự tìm hiểu và sâu chuỗi từ các kênh thông tin. Chắc chắn là chúng ta sẽ có nhiều cơ sở dữ liệu hơn. Trở lại cái vấn đề mà phân tích về khả năng thứ nhất là Pi sẽ trở thành đồng tiền siêu chủ quyền. Vậy thì chúng ta phải đặt câu hỏi rằng
Pi muốn trở thành đồng tiền siêu chủ quyền, trước hết bản thân Pi nó phải đáp ứng được điều gì? Nó phải đủ năng lực đáp ứng cho các yêu cầu về một đồng tiền chung toàn cầu. Vậy thì chúng ta hãy điểm qua những gì Pi đã làm, xem liệu Pi có đủ khả năng gánh vác cái sứ mệnh lớn lao này hay không. Một đồng tiền siêu chủ quyền về cơ bản phải đáp ứng được một số cái yêu cầu sau đây. Yêu cầu thứ nhất, đơn giản, dễ sử dụng, ai cũng có thể sở hữu. Điều này đối với Pi là hoàn toàn có thể. Trong lịch sử tiền mã hóa của thế giới, Pi là đồng tiền đầu tiên thực hiện được điều này. Một điều rất là tuyệt vời này. Và chắc chắn sau này sẽ có rất nhiều đồng tiền đáp ứng được nó. Bởi vì nó thuần túy về mặt công nghệ, chỉ cần áp dụng hướng đi của Pi là có thể triển khai. Thì cái điều này Pi đã làm được. Pi là cái đồng tiền tiên phong trong việc đó. Và bây giờ quý vị thấy có rất nhiều đồng tiền cũng gọi là tiền, nhưng mà thực sự có trở được thành tiền hay không thì tôi chưa bàn. Nhưng người ta cũng đang định vị trở thành tiền, đi theo cách làm của Pi. Cái yêu cầu thứ hai mà cần phải đáp ứng đó là gì? Đó là có đủ nguồn cung tiền trong dài hạn. Dài hạn ở đây là gì? Dài hạn ở đây ấy, thì chúng ta phải xét ở quy mô toàn cầu, nó phải lớn, nó phải mang tầm thế kỷ. Vậy với cái số lượng tổng cung là 100 tỷ Pi và đơn vị tiền tệ nhỏ nhất lại được định vị là micro Pi. Mỗi Pi sẽ tương đương với 1 triệu micro Pi. Tức là gì? Tức là nếu như xét ở đơn vị tiền tệ nhỏ nhất nhé, cái đơn vị tiền tệ nhỏ nhất mà có thể sử dụng ấy, thì lúc này tổng cung của Pi nó là 100 triệu tỷ đơn vị tiền tệ nhỏ nhất. Tức là tương đương 100 triệu tỷ micro Pi. Và trong ví của chúng ta thấy là họ đã để đến 7 số 0. Tức là khi sử dụng thì có thể tính đến 1/10 micro Pi. Tức là rất là nhỏ để trong cái hoạt động giao dịch. Vậy thì với cái số lượng nguồn cung tính theo cái đơn vị tiền tệ nhỏ nhất như vậy, Pi hoàn toàn có thể đáp ứng được với cái nhu cầu của thế giới trong ít nhất 100 năm nữa hoặc lâu hơn. Khi Pi trở thành đồng tiền siêu chủ quyền, nó sẽ không tham gia vào các hoạt động giao dịch nội bộ nhỏ lẻ như bây giờ nhiều đâu. Chủ yếu nó sẽ là các khoản giao dịch xuyên biên giới, các hoạt động quy đổi hối đoái trong cái kiểu xuất nhập khẩu hoặc là tài trợ hoặc là những cái vấn đề mà nó mang tính toàn cầu. Tất nhiên chúng ta cũng có thể mua hàng xuyên biên giới qua Amazon, qua Pigeon Mall, qua các thứ khác. Nhưng tôi cho rằng cái khối lượng giao dịch nhỏ lẻ nó không nhiều. Đấy, khối lượng nhỏ lẻ nó không nhiều. Và tất nhiên nếu mà xét ở góc độ giao dịch ấy, thì sau này ở cái thế giới tiền mã hóa có thể là nó không khắt khe như là cái thế giới của tiền fiat hiện nay nữa. Tức là đồng ngoại hối, một cái loại ngoại tệ không được sử dụng trong nội tệ, nhưng sau này thì cũng có thể sẽ có những cái cơ chế mở hoặc thế nào đó, thì cái này tùy vào chính sách của từng quốc gia mà họ sẽ có những cái điều chỉnh riêng. Và nhân nói về cái yếu tố nguồn cung tiền thì có lẽ tôi cũng xin đề cập một chút góc nhìn về cái số lượng 20 tỷ Pi mà Picotim đang nắm giữ. Cái số liệu này đợt trước tôi đã phân tích là để dùng cho việc mà đàm phán với các tập đoàn. Nhưng mà ở cái góc nhìn của video này thì tôi thấy nó phải có một cái quy mô lớn hơn, ở cái phạm vi lớn hơn. Hiện nay số Pi này được chia làm 10.000 tài khoản, mỗi tài khoản khoảng 2 triệu Pi. Nếu như chúng ta tính trong vòng 100 năm nữa, tức là cần phải điều tiết cái lượng cung tiền trong 100 năm, thì tôi cứ coi như 10 năm là một chu kỳ cần phải bổ sung cái nguồn cung tiền vào thị trường. Chúng ta thấy mỗi chu kỳ có khoảng 1.000 tài khoản được giải ngân. Đây là cái số lượng Pi cần thiết chắc chắn đã được nghiên cứu kỹ khi họ tham chiếu đến các yếu tố có ảnh hưởng đến cái lượng cung tiền trong lưu thông, ví dụ như là hao hụt do mất ví này, do tăng trưởng kinh tế này, do biến động đầu tư dài hạn này, rất nhiều yếu tố khác nó tác động đến cái lượng cung tiền trong thị trường. Cho nên tôi cho rằng là cái đội ngũ chiến lược của Picotim ấy cũng đã có được những vấn đề thống kê và nghiên cứu về cái vấn đề này và đề ra những chiến lược phù hợp cho việc hoạch định đó. Và các cái tài khoản 2 triệu Pi này có lẽ là sẽ không dành cho các tập đoàn mà sẽ dành cho các quốc gia. Tức là các quốc gia nào chấp nhận Pi là phương tiện thanh toán chung toàn cầu ấy, thì tùy theo quy mô nền kinh tế, Picotim sẽ phân bổ cho các quốc gia đó làm cái nguồn dự trữ ngoại hối và sẽ có cái lộ trình bổ sung. Tại sao lại là các quốc gia mà không phải là các tập đoàn? Bởi vì thế này, bởi vì các tập đoàn nó thuộc sở hữu của các cá nhân. Vậy thì các tập đoàn muốn có Pi thì ông chủ tập đoàn đó, các thành viên sở hữu tập đoàn đó tự đi mà khai thác Pi hoặc là tự đi kinh doanh để mà có Pi. Bởi vì bản chất Pi là tiền tệ mà, thì họ không cần khai thác Pi đâu, họ có tài sản, họ có thể đổi
đổi lấy Pi. Họ chỉ đặt chuyển đổi phương tiện thanh toán thôi, không có gì ghê gớm cả. Nhưng đối với quốc gia thì quốc gia nó không của riêng ai, cho nên các quốc gia sẽ được cấp một cái số lượng Pi nhất định để giúp điều hành nền kinh tế quốc gia, để họ tham gia vào sân chơi của nền kinh tế Pi. Chúng ta biết rằng đối với Pi ấy, thì chỉ có khai thác ở góc độ cá nhân thôi. Và đối với Pi, các quốc gia cũng không có quyền phát hành. Do vậy, muốn các quốc gia chấp nhận thì họ phải có Pi để họ có cơ hội tham gia vào cuộc chơi. Nói thật, các quốc gia có vai trò rất lớn, cho nên Pi không thể đặt điều kiện với các quốc gia, mà phải là một cuộc chơi ít nhất là tôn trọng và công bằng, hoặc Pi phải nhún xuống để cái cuộc chơi này đôi bên cùng có lợi. Chứ Pi không thể đặt điều kiện được đối với các quốc gia. Tôi cho rằng như vậy. Và trước đây các cái tập đoàn tư bản nó sẽ dùng chiến tranh xâm chiếm nọ kia, nhưng ở đây Pi sẽ không là như vậy. Đấy là yếu tố thứ hai. Nói về cái có đủ nguồn cung tiền trong dài hạn thì tôi cho rằng Pi có đủ nguồn cung tiền trong dài hạn, và từ cái nguồn cung tiền này thì sẽ liên quan đến cái yếu tố quốc gia như vậy. Yêu cầu thứ ba là Pi phải là một đồng tiền không bị thao túng bởi bất cứ một tổ chức cá nhân nào. Nếu mạng blockchain của Pi vận hành đúng như định hướng, chắc chắn Pi sẽ đáp ứng được điều này. Chúng ta biết rằng các đồng CBDC riêng của từng quốc gia cũng sẽ chạy trên mạng blockchain. Nhưng cái mạng blockchain đó do các quốc gia thiết lập, có thể sẽ giao cho ngân hàng. Thì các đồng này nó cũng có thể chạy trên một mạng blockchain phi tập trung. Nhưng có một yếu tố tập trung, đó là yếu tố về quản lý. Tức là về mặt kỹ thuật thì phi tập trung cũng rất nhiều máy chủ với rất nhiều máy tính đặt ở các nơi khác nhau trên cái quốc gia đó. Nhưng quản lý lại do một tổ chức quản lý, một tổ chức điều hành, một tổ chức sở hữu vận hành nó. Cho nên nếu nói về cái công nghệ blockchain mà nói về cái cuộc tấn công 51% chiếm quyền để đa số và thao túng ấy, thì đồng CBDC vẫn có quyền kiểm soát việc đó. Nhưng Pi đã giao cái mạng blockchain cho cộng đồng với hàng trăm ngàn nút mạng như bây giờ, và tới đây có thể là hàng triệu nút, thì việc đó là Pi đã thoát khỏi sự điều hành, nó phi tập trung thực sự. Vậy thì nó đạt được điều này thì Pi sẽ trở thành một loại tài nguyên số đặc biệt. Ta gọi là tiền cũng được, và gọi là nó là một dạng tài nguyên số đặc biệt, và nó sẽ vô cùng khan hiếm. Khi đó tự bản thân nó đã xác lập được giá trị mà không cần bất cứ một loại bản vị nào. Trong lịch sử tiền tệ thì chúng ta biết rằng tất cả các loại tiền tệ về cơ bản đều cần phải có một loại bản vị nào đó để xác lập và ổn định giá trị. Bởi vì những cái loại đồng tiền tệ fiat trước đây là được phát hành, có thể thu về, có thể là in ra thêm. Cho nên nếu để làm căn cứ thì họ phải neo vào một cái loại, nó ví dụ như vàng, ví dụ như là dầu mỏ như petrodollar bây giờ chẳng hạn, hoặc là cái gì đó là bản vị. Nhưng đối với Pi thì không cần bản vị, và tự nó có tính khan hiếm, và nó có thể tự nó xây dựng được một cái bản vị cho nó. Và thứ duy nhất Pi cần đó là nhu cầu về hàng hóa dịch vụ. Khi có cầu tự nhiên sẽ có cung, và đó là bản chất thực của nền kinh tế, và đó là bản vị thực tế nhất, sát thực nhất đối với nền kinh tế, và sẽ là đúng với lại cái nhu cầu thực của con người. Và lúc này giá trị của Pi sẽ được đo bằng quy luật cung cầu thực sự, chứ không phải là cái quy luật cung cầu có kiểm soát như hiện nay đâu ạ. Chúng ta biết rằng hiện nay quy luật cung cầu đang bị USD thao túng rất nhiều bởi cái trò chơi lãi suất của Fed, bởi cái trò chơi in tiền từ hư không của Fed. Thế cho nên là tôi cho rằng cái quy luật cung cầu bây giờ ta nói là quy luật trong các cái bài giảng về kinh tế là vậy, nhưng thực tế thì nó không phải vậy. Nó đang bị thao túng. Cái quy luật cung cầu nó đang được điều chỉnh bởi vì một cái đồng tiền rất mạnh trên thế giới. Đấy là yếu tố thứ ba, là không bị thao túng, thì cái mạng Pi, cái đồng tiền Pi này nó đã đáp ứng được. Và tôi tin rằng nếu nó đạt được đúng cái lộ trình mà nó đã đề ra đấy, thì hoàn toàn nó có thể đáp ứng được một điều này một cách xuất sắc. Đó là yếu tố thứ ba. Yếu tố thứ tư đó là gì? Pi phải đảm bảo được các yếu tố khác phụ thuộc vào kỹ thuật công nghệ, ví dụ như là công bằng này, minh bạch này, bảo mật này, rồi phi tập trung này. Thì những yếu tố này đối với Pi là quá đủ điều kiện. Cái việc định hướng xây dựng mạng Pi, mạng blockchain của Pi như thời gian qua, chúng ta nhìn cái cách triển khai của Pi và phân tích ở cái yếu tố thứ ba, thì chúng ta thấy rằng mạng Pi là quá đủ điều kiện. Những ai hiểu về mạng blockchain, chúng ta đều thấy rõ được yếu tố này. Pi đang là số 1 thế giới về tiền mã hóa. Như vậy từ 4 yếu tố trên, nếu nói về một đồng tiền siêu chủ quyền đến thời điểm này, về cơ bản Pi đã đáp ứng được. Chỉ riêng cái yếu tố thứ tư ấy,
tức là các cái vấn đề về kỹ thuật, về công nghệ ấy, thì đang được tiếp tục thử nghiệm và hoàn thiện. Chắc chắn tôi tin rằng khi mainnet mở thì các yếu tố này thừa sức đáp ứng yêu cầu của một đồng tiền siêu chủ quyền. Và nếu như khả năng thứ nhất này xảy ra, câu chuyện đồng thuận của Trung Quốc gây tranh cãi trong thời gian vừa qua, nó sẽ trở thành hiện thực. Thực sự câu chuyện mà tôi nhìn thấy, nếu như điều này xảy ra, câu chuyện một pi nó giá trị vô cùng lớn, nó là một khối tài sản rất lớn, là câu chuyện thật. Và cái lời của Nicolas nói rất là chung là gì? Pi là một cơ hội tốt, đừng bỏ lỡ. Lặp đi lặp lại. Và Pi vẫn tự tin khẳng định, Nicolas vẫn tự tin khẳng định Pi sẽ rất giá trị. Đó là một cơ hội tốt, đừng bỏ lỡ. Thì tôi tin rằng nếu điều này xảy ra, nó sẽ cực kỳ tuyệt vời. Và khi đó Pioneer sẽ là những người có công rất lớn, đóng góp vào việc kiến tạo nguồn dự trữ ngoại tệ của quốc gia về lâu dài sau này. Và chắc chắn khi đó cái chuyện mà chúng ta sẽ rất giàu có là hoàn toàn có thể. Tất nhiên trong trường hợp này chúng ta trở nên giàu có đối với Pi là vô cùng đơn giản. Nhưng giữ được sự giàu có đó trong bao lâu thì đó lại là một câu chuyện khác. Đó là cái vấn đề mà tôi nói rằng cái khả năng thứ nhất mà xảy ra khi được các quốc gia chấp nhận. Tất nhiên ở đây phân tích về mặt tổng thể thôi, tôi không có thời gian để đi vào chi tiết từng video một. Bây giờ chúng ta xét đến khả năng thứ hai. Khi Pi không được quốc gia chấp nhận thì sao? Nếu như Pi không được các quốc gia chấp nhận, chắc chắn nó sẽ không được lưu hành ở bất kỳ một quốc gia nào. Nơi duy nhất nó có thể lưu hành đó là một nền kinh tế mang tên Pi ở trên mạng blockchain của Pi. Nếu như Pi không thể danh chính ngôn thuận, Pi chỉ là một kênh bất hợp pháp ở mọi quốc gia như Bitcoin hiện nay, không hơn không kém. Nếu Pi không được các quốc gia chấp nhận, nó không thể định vị trở thành tiền tệ được. Sự đồng thuận của cộng đồng chỉ đạt được về mặt giá trị thôi. Nếu nó không hợp pháp, nó vẫn không thể trở thành loại tiền tệ mã hóa được sử dụng rộng rãi nhất trên thế giới. Nếu nó không được sự cho phép của pháp luật của các quốc gia, vĩnh viễn không bao giờ nó có thể rộng rãi được. Và khi Pi không được sự chấp nhận của các quốc gia ấy, thì tầm nhìn trong sách trắng của Pi sẽ trở nên vô nghĩa. Với cách làm của Pi, với những gì Pi đã thể hiện, đó không phải là lời nói suông, tôi tin rằng là như vậy. Cho nên khả năng thứ hai này rất ít khi xảy ra. Hay nói đúng hơn ấy, việc triển khai Pi và định vị Pi như sách trắng đã nói, nó là một kịch bản lớn, được hé lộ dần qua từng giai đoạn, chứ không đơn thuần là kế hoạch của một nhóm nhỏ mang tên Pico Team đâu. Họ chỉ là những người được giao thực thi sứ mệnh này thôi. Đằng sau họ là cả một đội ngũ lãnh đạo và một bộ tham mưu chiến lược rất là xuất sắc trên nhiều lĩnh vực. Cái này tôi đã phân tích ở một số video trước rồi. Và nếu như Pi không được các quốc gia chấp nhận thì chúng ta hãy xác định tinh thần là những người đang sở hữu một đồng tiền bất hợp pháp và mãi mãi chỉ có thể tự trao đổi với nhau ở sân chơi riêng mang tên là nền kinh tế ngang hàng Pi Network, và sẽ chẳng bao giờ là đồng tiền phổ biến nhất trên thế giới này được. Lúc này giá trị của Pi cũng sẽ bị bơm thổi như bao nhiêu thứ khác trước đây. Dù Pico Team có chính trực đến mấy cũng không thể nào kiểm soát được nếu như thiếu một công cụ mang tên là pháp lý. Có thể sẽ có người nói rằng, hoặc có ai đó cho rằng đây là một âm mưu của Fed và các thế lực ngầm nhằm xây dựng một chiến lược thống trị toàn cầu. Nhưng ở góc nhìn của tôi thì không phải như vậy. Nếu ai chưa hiểu thì hãy nhìn lại lịch sử trong khoảng 300 năm trở lại đây. Nhìn lại cái tiến trình nó phát triển như thế nào. Nhìn lại những cái giai đoạn mà các thế lực ngầm, những cái thế lực mong muốn thao túng, nó phải chấp nhận sự giải phóng, sự trỗi dậy của những cuộc cách mạng. Thì chúng ta sẽ thấy nó phải chấp nhận và nó phải thay đổi để thích nghi với xu hướng. Không bao giờ có chuyện số ít mà đi ngược lại được số đông. Khi mà số đông đã nhận ra cái mưu đồ, nhận ra ý định của số ít. Cho nên là tôi cho rằng là nó sẽ là có sự dung hòa ở đây và chắc chắn nó sẽ có sự tiến bộ. Và thực sự bản thân tôi nhiều lần cũng cố tìm lý do để phủ nhận khả năng thứ nhất. Tuy nhiên, tất cả những gì tôi tổng hợp được nó không ủng hộ việc phủ nhận khả năng thứ nhất. Khả năng thứ nhất không thể xảy ra chỉ khi nào có một cái biến cố quá lớn, quá bất ngờ khiến cho mọi hoạch định bấy lâu nay bị chững lại hoặc phá sản. Hoặc là chỉ có một cái lý do khác, đó là gì? Đó là sách trắng viết tào lao. Thì khả năng thứ nhất nó mới không xảy ra. Chứ còn tôi cho rằng cái khả năng thứ nhất là một khả năng rất là cao, nó có thể xảy ra. Và đây là góc nhìn của cá nhân tôi. Mọi người hãy tham khảo và tiếp tục theo dõi, tìm hiểu thêm thông tin và sâu chuỗi lại để có đầy đủ cái góc nhìn của riêng mình. Trước khi kết thúc video thì tôi vẫn có một lời khuyên chân thành. Hãy giữ thật chặt số Pi mà chúng ta đang có. Nếu như khả năng thứ nhất xảy ra
Việc bán Pi, việc dùng Pi trao đổi thời điểm này là chúng ta có tội với bản thân, với gia đình. Và nếu để Pi chảy ra nước ngoài là chúng ta có tội với quốc gia, với dân tộc. Đừng vì bất kỳ lý do gì cả. Nếu nghèo, chúng ta cũng đã nghèo từ lâu rồi. Chúng ta có nghèo thêm một thời gian nữa cũng không sao. Nếu như chúng ta muốn thoát khỏi khó khăn trước mắt bằng Pi, tức là chúng ta lại đang tạo ra những khó khăn lớn hơn trong tương lai cho chính mình và gia đình mình. Một điều quan trọng nữa, nếu Pi đi theo khả năng thứ nhất, chúng ta hãy xác định tâm thế khác. Đó là gì? Đó là cần thêm thời gian để cánh đồng của anh nông dân mang tên Pi trở thành một cánh rừng bạt ngàn trước khi chúng ta có thể khai thác cánh rừng đó. Chúng ta đừng vội vàng, chúng ta đừng nóng ruột. Cái gì càng chậm nó sẽ càng chắc, nó phát triển càng bền vững. Trong tất cả mọi việc, quý vị cứ để ý, trong tất cả mọi việc, tất cả mọi thứ trong vũ trụ này, cái gì mà thành nhanh thì bại nhanh. Cái gì mà thành chậm và nó cứ tiến đều đều, nó cứ tiến từ từ một cách chậm rãi, nó cực kỳ bền vững. Và khi nó đủ nguồn lực rồi, nó sẽ bung cực kỳ mạnh mẽ. Không có một sức mạnh nào có thể ngăn cản được nó. Cho nên nếu như khả năng thứ nhất xảy ra thì cũng hãy quên chuyện Elon Musk hay Amazon hay bất cứ một ông lớn nào đứng đằng sau Pi đi. Lúc này họ mới là người cần Pi, chứ Pi không cần họ. Việc của Pi là làm thật tốt vai trò nhiệm vụ của mình để Pi thực sự đủ điều kiện, đủ sức để trở thành một đồng tiền siêu chủ quyền như 4 cái yếu tố mà tôi đã nêu ở trên. Chỉ cần vậy là đủ. Khi Pi làm tốt vai trò của mình, Pi thực sự đủ năng lực thì tự nhiên Pi sẽ được lựa chọn. Pi sẽ trở thành một công cụ, một sự lựa chọn thậm chí là duy nhất để cho các quốc gia sử dụng. Và thưa quý vị, nếu như khả năng thứ nhất xảy ra, chắc chắn những gì tôi hoạch định cho EcoPi cũng sẽ được sửa đổi, bổ sung và triển khai để EcoPi trở thành một cộng đồng pioneer chân chính và thực sự kiến tạo được nhiều giá trị hơn nữa cho mọi người. Những ai đã tin tưởng đồng hành cùng EcoPi đến bây giờ, chỉ mong các bạn hãy kiên nhẫn và chờ đợi. Chúng ta được gọi là cộng đồng, hãy thực hiện tốt vai trò là cộng đồng của mình. Không nên vội vàng cầm đèn chạy trước ô tô. Nếu không may đi lạc thì thực sự chúng ta sẽ mất rất nhiều công sức, thời gian, tiền bạc và cả niềm tin nữa. Mất mọi thứ có thể lấy lại được, nhưng riêng niềm tin là cái thứ vô cùng khó lấy lại. Chúng ta hãy bình tĩnh. Tôi tin rằng chúng ta hãy bình tĩnh. Chúng ta đã đợi được 4 năm rồi. Có những người đã đi đồng hành cùng Pi từ những ngày đầu đến bây giờ 4 năm rồi, họ vẫn vững niềm tin. Thì không có lý do cái gì những người đi sau mà chúng ta không có bình tĩnh để giữ vững niềm tin, giữ nguyên cái lửa ngực này, để giữ được cái tâm thế sẵn sàng đồng hành cùng Pi cho đến ngày thành công. Hãy cùng những thành viên ưu tú của EcoPi chuẩn bị và đón chờ những điều tốt đẹp của Pi trong tương lai. Hiện nay EcoPi đã quy tụ được hơn 10.000 thành viên chất lượng. Nếu bạn muốn tham gia vào một cộng đồng cam kết chất lượng thì hãy gia nhập cùng chúng tôi để sẵn sàng cho bước chuyển mình của Pi trong những năm tới. Cuối cùng, xin gửi tới cô và anh chị em lời chúc sức khỏe, hạnh phúc. Chúc cho tất cả mọi người bền gan, vững chí, đồng hành cùng Pi đến ngày thành công. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.